I'm very excited for this first one in particular, just given how clean some of the play from these Vâng, teams chào mừng các have bạn been. đến với T-Team TV. Sau đây là buổi tường thuật trực tiếp trận đấu giữa GE Tigers và Gina Wing Blue. Vâng, anh nói rất đúng, nhưng mà tôi xin đính chính lại một chút là đây là Gina Green Wing. Các bạn có thể nhìn thấy trong các fan highlight trong những tuần vừa qua, những cái mặt khá buồn khi được đối đầu với cả GE Tiger. Vâng, họ đều là những bại tướng của Gang by Mom. Dưới tay một người đi mid, mệnh danh là khắc tinh của Faker. Nên các bạn vừa nhìn thấy những khuôn mặt của toàn đội bên phía hai team đang chiếm trệ trên hai ngôi đầu. The thing I really like about that video we just saw is I feel like it brings across Trong the mood you get when you watch these two teams. They're fun. Both of these two squads look like they're just players that enjoy playing with each other, which is something you don't actually see as often as you kind of hope in these more matches. There are the generic Green Wings, of course. That's true. That's true. Yeah, everybody's got to have that grumpy guy, but you know inside he's enjoying himself. Nhắc lại về đá tảng của Gina Green Wing thì bên phía Gina họ có một chiến thuật là gần như khác hoàn toàn 8 đội ở trong LCK Spring lần này. Chiến thuật riêng biệt của họ đó chính là snowball và kéo trận đấu về phía cuối. Đúng vậy, và giành chiến thắng. Gina Green Wing thì luôn luôn là có những cái sự nuôi, bảo kê cho vị trí mid Gang by Mom rất là tốt. Vừa rồi là 5 vị trí. Vâng, trên màn hình các bạn đó chính là Gina Green Wing Trey, tiếng Anh là tốt, Career 4.3, MVP 200. Những tướng anh thường sử dụng đó chính là Rumble, Lissandra, Morgana. Các bạn có thể thấy rằng Morgana là một tướng rất là đặc biệt, và khi được sử dụng trong tay chơi thì đa số các trận đấu là anh thủ đường là chính. Với những với chính Gina thì đa số cái lượt cấm dành cho tướng Morgana, bởi vì chiến thuật của Morgana rất là khó chịu. Thế các bạn là Chaser, người đi rừng có KDA khá cao là 4.4, Heavy Point là 300 và tướng hai vị tướng rất là hợp với meta hiện tại anh hay thường sử dụng đó chính là Lee Sin và Javan. Vâng, và đây chính là Gang by Mom, game thủ nổi tiếng nhất của đội Gina Green Wing. KDA tận 6.4, Heavy Point tận 400, tướng sử dụng rất nhiều đó chính là EZ và Ari. EZ trong tay Gang by Mom các bạn biết rồi đấy, rất mạnh giai đoạn mid và cuối game. Thì có một lối chơi khá là giống với Faker, đánh team và sử dụng rất là tốt kỹ năng cá nhân của mình. Tiếp theo là Pilot, một xạ thủ cũng được trọng dụng thời gian gần đây. Anh ta đã sử dụng Ezreal và Corki khá là nhiều trong năm game này. Corki thì tất nhiên rồi, với sự cơ động và khả năng gây đa dạng sát thương. Còn Ezreal thì cả trong tay Pilot và Gang by Mom đều gây sự khó chịu nhất định. Gina Pilot là một AD rất là chủ động, nên thường nên việc chủ động trong giao tranh thì anh quyết định chọn Corki cho mình. Và trên mình các bạn là đó chính là Jay, support của Gina Green Wing. Jay thì thường sử dụng những vị tướng như là Zanna, và có một trận đã sử dụng Vega rất là hiệu quả. Đó chính là Jay cũng chính là một trong những người khiến cho Vega luôn luôn bị nép, luôn luôn bị ban, và anh có thể nói rằng đó chính là Vega bị nép ngay trong một phiên bản khi mà người Hàn đã sử dụng Vega trong vị tướng support quá chi là thuần thục. Chính vì vậy nên là người Mỹ bắt chước ngay. Không dừng lại đó, người châu Âu cũng dùng Vega support, đến nỗi rank Việt cũng có Vega support nữa. Vâng, chính tôi ở trong rank Việt của Liên minh hiện tại tôi cũng sử dụng vị tướng Vega support và thấy rằng nó rất là hiệu quả. Sau đây thì ta sẽ tới với những cái người đang đứng ngôi đầu bảng xếp hạng. Number one team in Korea, rất tự tin, đó là I would say thái the độ world as well. của Lee. We'll get to see them Các bạn có thể thấy try rằng to grab that title as đây là Gorilla, These guys are 9-0 đó là right now, undefeated in Champions Korea.
and take the 10th victory. That is their motto. They have said that if they go 10-0, well, Lee was really happy in that picture. They will Vâng, các bạn có buy thể thấy pizza khẩu for hiệu the hiện tại entire của OGN GA Tiger audience đó on chính their là next Texan match. Victory. Chúng ta có thể tháng qua đó I'll là talk to giành chiến thắng thứ 10. GBM, send a message on Kickout. Có thể thấy rằng GA Tiger đang rất tự tin Well, khi GBM đang won't have pizza because giữ trận là 9 trận bất bại của mình Well, và I'll talk to him anyway. đang trên con đường là giành trận chiến Smeb, thắng 10. Blink, Kuro, Praying, Gorilla. GA Not Tiger GBM, make up con the đường GT giống như Tigers. hệt với SKT Team One, Smeb, từ một đội vô danh xuất pretty hiện much good on everything và right thống now. trị tất cả các bảng xếp hạng từ KDA, và đây chính là Smeb, người mà rất là đáng nói với chỉ số KDA ngất ngưỡng và MVP point thì cực ngất ngưỡng luôn. Vâng, thành viên Smeb với top của vị trí GA Tiger có KDA rất là cao như anh bên team bên trái tôi đã nói. Anh gần như là cái player đầu tàu của GA Tiger. Cũng không thể không nhắc đến đó chính là Lee, vị trí đi rừng quá là chắc tay luôn. Đến vị tướng như Rek'Sai phiên bản chưa bị nép, rồi đến Ranga và Javan. Những sự thể hiện hiệu quả của anh trong counter gank cũng như là đọc map chọn đường phải nói là quá ư là tuyệt vời đi. Chúng tôi có thể thấy rằng là Rek'Sai ở trong phiên bản mà LCK Spring lần này sử dụng thì đã bị nép rồi, nhưng mà với Telly thì Rek'Sai vẫn được sử dụng rất hiệu quả, và đây là Kuro. Kuro thì ta không thể nào không bàn đến rồi. Anh ta sử dụng Victor thì chính là người đem làn gió Victor trở lại với LCK, và với khả năng sử dụng Victor tuyệt vời và với tỷ lệ thắng 100% như thế này thì tất nhiên là anh lại sử dụng Victor tiếp mà thôi, không có một cái ban nào hơi phí luôn. Vâng, tôi có thể ngầm đoán ra được ý đồ của Kuro là anh muốn Victor sẽ phải bị nép I'd love to see GBM get a chance to play it. I want to see if he Rất là can buồn. keep up with the rest Tiếp theo là of the Prey, một Prey. Nobody's keeping up with this guy rất at là AD giống carry. với cái nhân vật trong siêu xoay ra trong bộ chuyện 7 viên ngọc rồng. Nhân vật Their thì games đang make against một đầu đinh Samsung đinh, were not too stellar, so he tôi took a biết big hit in the nhiều KDA. lắm. He dropped KDA thì đang It's 9.8 và MVP point thì cũng là tốt. Vâng, người chơi tiếp theo ở trong GA Tiger trên màn hình của bạn đó chính là Gorilla, support của GA Tiger. Zana, Ania và Leona là ba vị tướng được pick gần đây nhất, và tôi có thể thấy rằng KDA của Gorilla đó chính là 5.5 cao nhất trong tất cả các support ở các đội hình của LCK trong thời điểm hiện tại. Họ xuất sắc một cách đồng đều, từ vị trí support đến vị trí top mid rừng rồi AD đều có vị trí cao vì đều có KDA cao ngất ngưỡng. Thường những trận thắng của GA Tiger đều đến từ những sự thăng hoa cả trong format tổng cũng như là trong đi đường, họ tạo nên một cái sự hoàn hảo. Tất nhiên là họ là người chiến thắng thì họ có quyền như vậy thôi, nhưng mà thực sự là đưa ra một cái format nhận định cân bằng thực sự là GA Tiger đang có sự ổn định tuyệt vời nhất hiện tại. Điểm qua về I don't think so either. Might as well save it for the international competition. It'd be great to go 10-0 if you're GE, but they're pretty much guaranteed a playoff slot anyway. They're so far in the lead at this stage. Taking a look at some of the stats for our teams here. 62.5% win rate on the season so far. Trung Quốc thì họ đã gần như thâu tóm toàn bộ các top That's player like hàng đầu They can của detect Hàn Quốc. tremors from a long way 10 away. người vô địch thế giới mùa 4 thì đã ra đi sang Trung Quốc đến 9 rồi. Vâng, chúng ta có thể thấy trên màn hình đó chính là win rate của GA Tiger. Dã man luôn đấy các bạn, 9 win, 9 trận đều win cả thôi. Those guys sound scary. Đây là số And rồng của Baron. of course, Jin Air. Actually, a 3.2 per game is quite the number, but also allowing a lot. Baron But trung again, bình của this GA is a Tiger team thì that khá là cao. regularly plays hour-long games. Khó nhỉ. Cái dưới như mất rồng hay sao ấy. Con rồng. Đúng rồi, ok. Ok nhá, con rồng chính xác ấy. Stats are going to be a bit inflated, which actually makes it a bit surprising. K player Trong less trận than a đấu thứ bear 10 in a này. game. Chắc chắn đó là ganh bay mâm rồi. Let's take a look at our mid Vâng, theo matchup tôi right here. chắc chắn GBM có thể versus là Kuro, Game of Bay course, that Game head-to-head Bay luôn là đầu tàu của Jin Wing. Anh Bay Mâm là người được nuôi kỹ nhất và người có tỷ lệ win set cực kỳ cao với những vị tướng, kể cả là gây đam chính hay là những sát thủ. Anh ta chơi rất là đa dạng và đội hình của GA Tiger thì hoàn toàn là phụ thuộc cực kỳ nhiều vào anh Bay Mâm với pha highlight. Các bạn có thể thấy rằng là Xerath là một vị tướng có đến tận 4 kỹ năng bình thường, nhưng mà trong tay anh Bay Mâm thì gần như là they'll couple nói it như with a rằng đó chính là một rumble kỹ năng and then gọi a là Graves chỉ or a thẳng vào Corki tướng. to get some nice backline
có một khả năng gì assassination. đó bất ngờ ở đây. It's been very effective so Vâng. Còn anh này thì khỏi nói rồi. Quá là hoành tráng luôn, đến 100% tỷ lệ thắng. And just highlighting more of Khả that năng Victor rủi Pro ro thì was the cực thừa first to rồi, bring it into the 100% Korean win. scene. với 9 win This cho đội season, GA Tiger played thì really well with it, 100% and thì he nó kind of started đó là điều hiển nhiên thôi. It's Các caught on bạn có thể like thấy rằng wildfire Victor ở here as trong we tay see Kuro CJ gần and như là SK duy nhất ở Telecom trong cái giải đấu trying Liên to play minh that huyền champion thoại as well. Spring lần này. And you know what? Blue. We Em may sẽ thấy actually Spring see lần này. Jin Air play it tonight too. Yeah. Vâng, ở trong đội hình Bunch of contested Gine lần này các bạn games. So có thể as thấy the rằng coaches là họ đã come quyết into định the sử dụng booths, cặp AD Sport, đó chính là they'll be ready to Pilot move into picks and và bans. Jay, một cặp And I AD just Sport can't wait rất to get it. Like I'm done talking about this matchup. I'm done with the hyping up. I just want to get the picks and bans. I want to get the lobby. có thể nói There's no chính fake. He's had là such hiện a tại của great Gine Greenwing. mind for picks and bans this season. He các bạn có thể definitely nhìn thấy has set anh his huấn team luyện up viên for No success. Fans I was at the GE Tigers house the Mà other day một and số just nguồn tin tôi watching tìm him được rằng là do some No of his Fans research. He là definitely đã is từng very là một người keyed chơi đi into a rừng lot ở of bên phía regions around Nadine the siêu. world. Very thorough watching of VODs. This is a Ông team ấy that hiện will tại đang definitely be huấn luyện prepared viên for IEM. cho I have Gine. no doubt in my mind. Well, just hearing some of the stories about the other players as well, just how huấn luyện viên researched mà that Jin Air is tôi to cảm thấy cái tầm ảnh hưởng GBM, của anh going ta rất là back lớn. and studying the way people dodge there, Vâng, đã so tiến he vào can ban hit pick, them lượt more. ban Yeah, đầu that's tiên right. If you đã guys dành haven't ngay seen cho the vị True trí Law đó show, chính you là should check it Lee out Sin. on the Bạn OGN Lee Sin Global phải channel. luôn. His Thầy subtitle player is Sweet trong rất nhiều trận đấu của GA Tiger chính Star là anh ấy. player who's their coach. Ban ngay Kalista của vị trí GBM Pilot. in Pilot that thì anh tôi có cảm series, giác là rất là GBM ít đánh talks Kalista. about how Nhưng mà ban vị when trí he ban này plays của there, Kalista đang he rất goes là hơi back mạnh trong player cái by bài player tập. on the enemy Tiếp team, tục ban đi studies how they Van juice lại là those Lee rồi. shots, and then will Đó cho Lee rồi, hai vị trí dành cho Lee luôn. Vâng, có thể sự bất ngờ It's pretty trên gương mặt crazy, but it của explains the Nofre. accuracy of his Anh skill đã shots. toàn bộ những exciting. tướng Both đi rừng teams chủ đạo của very thời well điểm hiện tại. researched. So the bans coming out, khá Lee là Sin, đặc biệt. Jarvan banding against the Thêm GE nữa là đó Tigers. ban thẳng Senat gần như là phá đáp trả về phía GA Tiger. Tiếp tục ban backside, vậy là ban ba rừng. Because Vậy là this đây means đang chỉ that thẳng we mặt saw Lee là Lee Lee not be đố so mày đánh cái gì đấy. on the Rengar pick. Khá là ghê. Chaser on the other hand. Có vẻ như là Lee của GA Tiger anh đã Also, không Kalista thể ban against Pilot. Now that's been Captain Jack's anh không thể champion phát huy tốt on trận đấu Jin này Air, khi so đang that's bị been tấn interesting. tổ They're trying to nhiều get the lần đã Rengar bị first ban blood hết. right here. They want the ba Lulu slot ban dành cho first vị pick trí và because lượt GBM pick đầu tiên has của Gine đó shown chính là that he Lulu. can play it very Jay well, Smith and và they really top like the Lulu Rengar trong. speed Đoán engage đến composition. 80% Yeah, là this really Lulu puts đi Lee tốt. in an awkward Theo place người ta hiện tại because they Lulu know tốt that khá là Jin Air tốt wants trong một to cái đội Rengar, hình but dành cho vị trí Rengar AD. wasn't that Không great có nhiều against team Samsung, bảo so do vệ you pick it hoặc là anyway? support có Maybe khả you năng go bùng back báo to the cao. Pantheon Thì that Lulu he có had thể làm success một on sub earlier support, this season, tức là một but support of phụ course để with có thể là all bảo of kê these cũng như là jungle gây bans đam coming khá là through, lớn. Jin Air Thì definitely Lulu ở cái taking thị trường thì có khả note, I năng think, thủ of farm his và weak giữ đường Rengar ngoài play khá là and tốt. trying to Chưa tailor kể his có thể strategies đè to được những use cái it vị tướng in the có last tầm đánh game. không được So cao cho lắm. interesting Cũng là một sự lựa chọn. composition. Wow, They're going to take Rumble the rồi, Ezreal Rumble trong tay away Smash thì from không GBM. thể nào nghi ngờ được. Quá khủng khiếp. Grab Có thể việc Gine đã tập trung vào ban hết 3 slot, 3 vị trí rừng của bên phía GA Tiger nên đã để hỏng mất Rumble dành để dành cho Smash. This is really an interesting Rumble pick and thì, ban phase if you know the quá là thương hiệu champions rồi. of these Anh teams. ta đã gánh team rất là nhiều lần với cái thảm lửa That tuyệt way, vời của Brave mình. may have to go Vâng, with liệu Graves gánh bay or mâm something sẽ like đưa that, ra or Lucian. Jin Air grabbing that Lulu as well does also deny đưa that sự lựa chọn nào để đối devastating đầu với một Juggernaut Kuro combo EZ strategy that Kuro GM đây. has done so Kuro well. không biết So là EZ hay là lại chỉ là nhá nhử dành cho really Gray đây. does a lot Gray of thì things anh ta rất là ít Tigers. khi đánh EZ. Thường thường anh ta đánh tôi ấn tượng của Gray đó là vị trí Kog'Maw. be a bad Kog'Maw và Lucian, Lucian. Corki, Yeah, Có they rất là hổ báo. disengage in that case. You may just Wow, want wow. to take the Rengar right here. Vâng. They're going to take the LeBlanc, Anh, which has đó là anh Mai Mom với LeBlanc chăng? Vâng, đã lốc rồi tôi có thể thấy rằng Well, GBM chiến thuật also lần a này very, của very bên phía good GM Lulu thực sự player quá là too, bất but ngờ it looks khi like anh it đã won't quyết be định too much of a dùng mystery 15. flex pick now Anh as 15. well. Anh Mai Mom sử dụng LeBlanc. Vâng. LeBlanc thì một tướng dồn đam thì thuộc loại là hàng đầu trên điện thoại trong thời gian gần đây rồi. Được sử dụng rất nhiều với khởi điểm là Faker, với Coco, lại đến anh Bay Mom sử dụng vị tướng sát thủ này cực kỳ hiệu quả. Liệu một người chơi hay Solution was hay rất hay certainly liệu một anh may mắn saved chuyên the sử dụng GE cái vị Tigers tướng in cố their gì first game à? against Nếu như mà ở Samsung trong trận đấu back này on anh dùng Wednesday. một Crow's going to tướng grab sát that thủ victor sát thủ anyway. pháp sư đường giữa thì liệu có thể hiệu quả cho đội hình của Gine không đây? Okay, Tiếp there's a tục Rengar là picked up by Kuro với the Victor. Tôi đoán chắc anh đã dùng Victor tiếp tục thôi. Đến khi nào thằng
vòng 3 này thôi. Có thể quyết tâm rồi, quyết tâm của anh có thể là việc pro tích liên tục Jin Air has a tích to cho backup mình plan, để and có it's thể going to be là Pantheon for thách thức they're Riot, going with chẳng hạn really thôi. hard engage Đúng here. là Riot đâu. No kidding. Mà anh Pantheon, ta còn Annie. làm cho giới thể Pantheon, thao Annie, điện tử and của Lulu, Việt so Nam the sẽ bắt knockups đầu are gonna be luân pretty chuyển crazy đến as well, but thẻ châu will sẽ be big a to little liên bit tục on đây. the zone on Corki. Nếu là trận này thắng Pilot's tôi best cũng
Fabian has Thực ra been tôi rất for me ủng by hộ far. Zia I think Tiger the vì nó đánh Jana rất là is phóng a bit khoáng. slower Tôi right mong here. rằng là không phải như vậy. I mean, it certainly Tôi cũng khá là thích vì lý provides do a bit more Edgar đã ở overall trong tay ability. đi I rồi think thì it makes it các a bạn little bit thấy more versatile. For a rằng team là that việc loves the late 3-3 game vị so trí much, rừng thì I think you want that. I duy also nhất đi think chỉ có that thể the pick Jana rằng họ takeaway chính is là very Rengar hoặc important. If Niale. you want to take the Rất hot, Pantheon, đứng rất hot ở trong thời điểm hiện having tại thôi. Jana be able to Rengar thực disrupt ra his là jump trong vị tướng immediately after he comes in Rengar is với not khả năng going to lao be vào preferable. và Well, dù đam rất là also we nguy know hiểm, that nhưng you know, vị tướng Gorillas Lulu again, he didn't look cũng all là that một trong những vị great tướng có thể until khắc we chế khả saw năng lao him. vào So đó. another kind of Cũng là một maybe cách uncomfortable pick. counter pick We khá là haven't ổn của mentioned this Zine. yet too, but Thresh is still Lulu available. có tận So 2 kỹ năng có thể là could cản describe that. tiến They are của going to go Rengar at the vâng. Annie though, and yep, Một Gorilla sự lựa chọn bất looking ngờ like he ở bên might phía just lock Zine in đó that chính là Thresh. Pantheon đi rừng. Ở I trong think tay you should go Tracer. for the Jana just to help Tracer là protect một người Kuro đi right rừng there. khá They là, don't have a tôi lot thấy of theo field for him. khá là tốt ở trong Pretty thời much điểm at hiện all. tại. Việc So anh đảo Jana đường, will be the đảo đường most kiểm soát tầm nhìn logical ở choice. giai đoạn đầu I trận really đấu khá like là the tốt Jana để Victor lên rằng combination là bên overall. phía They're going to Zine take it. không I actually think that was a mistake from thọt Jin về Air. They đường should have taken trong the giai đoạn đầu Jana trận instead đấu of để the kéo Annie. trận đấu về lên. Đúng vậy. Không những vậy, We'll see how he can do on his second game on Rengar. I support mean, it Ennia. was only one Họ game, đã but pick keep in Ennia mind, đồng nghĩa Jin việc Air họ has chọn một information that kèo goes beyond just that cần match. rất là They know nhiều what's going on. những cái sự combat tổng, They know what's going on in những khả solo năng queue. phối hợp team And they've, và nhưng kind of mà identified đã như vậy Rengar as họ lại kind of a còn weak pick cả point for lead. LeBlanc, một vị tướng says mà no, có khả though. năng dồn đam một mục He tiêu. really, I'm going to play Rengar anyway. he really was Tôi quite thấy bad rằng là in bộ the first năm game một tướng against mà him. là So there's no way to Zine sugarcoat it. He vừa didn't do pick anything with lần his này ultimates. thì He nó hoàn toàn wasn't seen as đi trái positioning ngược ganking. với cả When phần lối chơi you phong compare cách him mà to big Zine Rengar đã players thể like hiện Chaser ở trong or 9 what tuần we've vừa seen out qua. of Peanut so far, the Team này impact thì was khó mà lấy được very vì minimal với from những Lee's tướng như end. Pan, So I don't LeBlanc blame them for hay kể trying là to Corki thì Led cũng không thể nào mạnh bằng những vị tướng bên phía Zia Tiger create the như là strategy. Rengar, Phase, we'll see if it Rumble works. hay thậm chí Chance for Victor. redemption Led for cực kỳ Lee's mạnh luôn. rank. Theo anh rằng cây player nếu theo như anh nói thì cây player ở trong trận này anh sẽ chọn cây player của Zine đó là ai? Will the hunt be a bit theo mình more thì chắc successful chắn this cây time, player or của will he khác come chính là back chàng once cộng mặt again béo Prey rồi. empty-handed? Cậu ta với Well, sự it's like Ezreal he hiệu did quả get the nào win, I guess, with sẽ chính Rengar, là but nguồn sát thương lớn đến như nào khi mà Kuro, tôi nghĩ Kuro khó được chơi. it's more like you go deer Với hunting vị tướng and then you support trong tay accidentally trai hit them with đi your pha car thả on the tốc way tiến đảo home đấu after thì not Kuro shooting well all day. không lên xuống cho mình đồ cát thì cái chuyện anh ta bay mất. That's kind of like quá là điều he's a bình thường. successful Khi hunt, mà you know, it's like, well, I got a deer, but it wasn't really, you chơi know, rồi tiếp tục là pha lao vào giữa của Pantheon thì rất là khó cho anh ấy. And intended, I it's guess. kind of mangled. Yeah, the meat's pretty ugly. You have to like call the DNR and yeah, you can take it off. But here we go, guys. Jin Air versus GE. Let's get in the game. Đảo đường kiểm soát tầm nhìn cũng như là chọn hướng đi cho mình tốt ở trong giai đoạn đầu có thể có dẫn đến chiến thắng ở các đường lẻ ở giành lợi thế về phía ban đầu cho bên phía Zine vì có thể thấy rằng là các vị tướng ở bên phía Zine gần như là họ chắc chắn sẽ hổ báo ở trong giai đoạn đầu game. Zine một hổ báo cho Welcome once again to Summoner's Rift. Jin Air, Green Wings phong cách của versus Zine thì GE khác Tigers. so với trận đấu này, có lẽ đây là một sự thử GM nghiệm, picking up that LeBlanc. một sự thử nghiệm đối với một đội sừng sỏ và đang hướng đến trận thắng thứ 10 như Zia Tiger, không phải là He dạng played a vừa. lot at the beginning of the Không season. biết là lựa chọn Good success. của bên phía Kuro, Zine có thực of sự course, là we chính had xác some không, ta hãy cùng issues chờ trying xem. to hit đã these có skill một shots đầu against tiên LeBlanc. bên See how this phía matchup Bayern. goes. Obviously, Chỉ with là chia ra để Victor's thủ mà thôi. recent Hai introduction đội into the đều scene, không có I'm ý not the định most xâm lăng familiar with sang bên phía nhau. his matchups. Họ cũng đang thủ. Too much. Couldn't read it fast enough. Vâng, tôi không thể thấy rằng như vậy. Hai bên đã nhìn thấy nhau rồi và có thể Sees quyết định Gorilla right chỉ there thủ and của vice thôi. versa, but Không có not a đủ whole lot đường of đây. words Khá yet. nhiều Looks con like mắt đã GE được playing khá pretty nhiều far back những at con this mắt đã được stage. cắm ra. Oh, not time yet. Sign is not Ý completed. của Lee chắc chắn anh ta sẽ hướng về con có thể là con bồ đỏ trước hoặc là người đá trước. He's psyching himself up. He's like, all right, this time Smith thì I liên tục will phun lửa actually để kill lấy people with nhiệt my cho ult mình. at least once. Chase, không biết là có đổi đường hay không you đây? know, he's not Chơi really đâu going vậy? to have a very Chơi easy đâu vậy? time. With this Rengar, question Có đổi becomes đường where chăng? you gank, really. I guess Vâng, you như could vậy là try đổi đường and rồi. gank Annie. Chơi It's đã probably đây the xuống bot. most likely Có vẻ như là target chơi going sẽ on. thay vị trí AD của vị trí Corki. Yeah, Và bên it's just bên that phía Rumble của without Gia that Tiger hard cũng CC. có đổi đường luôn. Lulu Không có will những have con mắt nào somewhat được of an cắm easy sâu time ở getting bên away from phía that. We are actually tấn going to sân see của cả hai đội a nên là lane tôi nghĩ swap rằng là không coming không in. đội nào biết rằng Both bắt được teams ý định back. của đối phương khi đổi Shea is đường. actually just Có thể here on là the đây là bottom một side, sự about to
là unleash this red. Now they're gonna see the dual lane up in the top side. Một sự bất ngờ cho cả hai So it bên. looks like Jin Air was not expecting ngẫu nhiên thôi cả hai bên thôi. to find GE Jay up thì there. đang giúp They rất là were nhiệt tình. help out. And then Giúp đến tận joined răng luôn. Lulu in the bottom side. Kuro Meanwhile, ngày Rumble mai thì also đã chạm heading trán down. rồi.
trên top thì một mình Pilot đang farm một mình thôi. Và có vẻ như là họ sẽ counter ganh ngay lập tức vị trí của Kuro bằng một pha vòng ra đằng sau và tăng stun của vị trí Pantheon. Không còn xa nữa đâu. Có một ngờ cho bên phía GA Tiger. Không biến rồi, choáng rồi, luôn đam thôi. Vâng, có 5 hay không đây? 5 luôn rồi. Nhận thấy Kuro là một vị trí rất thương và khả năng mạnh ngay từ đầu bên phía Gine đã giành hẳn 2 pha tốc biến để khống chế và tiêu diệt ngay vị trí của Kuro. Rất là khó cho Kuro trong pha đấy. Không thể nào thoát được. They wanted GBM to have both summoners up so we can all in him again and just a little bit once he has the advantage. So this is looking several minutes into the future. And Jin Air, I was curious why the lane swap was happening right here, especially because theoretically the Lulu can deal with the Rumble nicely in lane. And obviously Ezreal Janna not very threatening in the early game. So this is why. They had this mapped out right away. They wanted to get the Pantheon and gang immediately in level 2 for Pantheon. They got it. Worked out. So that explains the Annie pick right there. That explains the lane swap. They had this strategy premeditated 100% in case of victory. Phải nói là cao hơn đa số các thành viên của đa số đội. 5.5 một KDA mơ ước luôn. Chúng ta đã có thể thấy được các lane thì tuy đã đổi nhưng mà họ lại đối đầu với nhau như bình thường mà thôi. Đó là AD support thì lên tốt nhưng mà vị trí Lulu và Rumble cũng vẫn là solo với nhau ở rừng thôi. Không có gì khác cả. Lulu đã về nhà lần đầu tiên ở phút thứ 4 rồi. Chúng ta lên thêm một nhẫn Doran nữa, một mắt tím, có vẻ là đây là một cái động thái để kiểm soát vòng sao? Lại bị ganh rồi. Kuro mất tốc biến, không còn tốc biến nữa, không còn quá nhiều. But GBM, the final auto gets him. Lee đã tổn đam nhưng mà không gây được hiệu quả quá nhiều. And that's going to be một clean mạng gank nữa for dành cho Jin bên Air. phía This time the kill going on to GBM. This counter really ganh couldn't be cực a kỳ hiệu better quả. start for Jin Air. Có vẻ như Pantheon trên trong tay Chaser đã hoàn toàn là muốn khắc chế sớm vị trí của Kuro, không cho Kuro có khả năng thoải mái để farm, để anh may mắn có thể là đẩy đường cũng như là đánh chỉ số lính rất là sớm. Lee vẫn đang chờ thời thôi. Có làm gì được không đây, nhảy ra rồi. Rất là hay đi. Phép rồi, có chết không đây? Chết không đây? Đơn giản là Lee đã hết tốc biến rồi. Chỉ là đem lại câu giờ dành cho Kuro khả năng đẩy thoải mái hơn một chút mà thôi. Thêm nữa rằng ta có thể thấy rằng Lee đã lên cho mình kiểm lâm và không lên cho mình đao truy tung thì anh không thể đã dồn sát thương của anh Venom để lấy đi mạng, gỡ lại một mạng cho bên phía đội của mình. Theo ông bên phía Chaser ấy, một gương mặt rất là hiệu quả trong giai đoạn đầu trận đấu. Không biết là còn thể hiện gì hơn nữa tiếp theo không đây. Pantheon là một vị tướng được anh bắt đầu rất là sớm và gây áp lực lên tất cả mọi đường khá là kinh khủng. Trong khi đó Kuro phép tốc biến của Kuro thì vẫn chưa hồi lại, khả năng là lại tiếp tục ganh quá lì luôn. Lần này không biết là Kuro vẫn chưa thể hồi cho mình lại được cái tốc biến. Anh thấy rằng là việc Pantheon, việc Lee chọn cho mình tướng lên ra gần như là không có hiệu quả đầu game. Như tôi đã nói, Chaser là một người đi rừng với rất tốt ở bên phía Gine khi anh có những bước di chuyển, những cú ping mà gần như có thể đem lại lợi thế ở bên phía Gine. Các bạn đã thấy họ đã nghiên cứu rất kỹ về nhau, hai đội đầu bảng mà phải như thế nào chứ đúng không? Tiếp theo đó là Orla, vẫn là những pha ưu khuyên để tránh pha ra đến từ phía vị trí support trai phía Gine thôi. Lee's helping out at least with the tất cả các warding. đường thì vẫn đang farm khá là tốt, chưa có sự chênh lệch đáng kể lắm trừ vị trí mid thôi. Mid thì 41 rồi 26 rồi. Chúng ta cảm thấy được sự thua đường đến từ vị trí Ria Tiger, team Ria Tiger. And Jin Air doing kind of what Jin Air does. They love to chip these towers early, especially in Trace's lane. He will pick champions with a lot of wave clear and play very far vị trí top thì với kèo Lulu, Rumble đánh giá rất là cao. Lulu trong đoạn đầu game. Lulu đầu game có khả năng diệt đói, tầm tay rất là dài, như là khả năng sử dụng skill shot và rất là nếu mà chính xác thì rất là khó để cho Rumble có thể thoải mái và farm xử lý của mình. He's going to have to wait very close to the mid lane, trying to counter gank, so Jin Air is really free in the side lanes to push and keep on pushing. And look at the wards too, top side, Thinken River, and then
a deep ward right by the columns had just expired. There's nearly no way for Rengar to make a play onto a side lane right now. Jin Air really coming into this one with a pretty beautiful plan. Right, and we'll see if they continue to have plans. It's best of 3, and that's why these best of series are so good, because the question is this a one-off for Jin Air, or do they have a more complete playbook coming into tonight? Mới là có một pha phản ganh ở đây không đây? Being Gorilla waiting Có for phản ganh không đây? on to Chaser here. Will they take Không it? phải có mắt rồi, chơi vào đi. Face checks that rush, but GBM Wow, right level there 6 to rồi, have some level 6 damage on rồi. Gorilla. Đó là Trace Trace có in mặt the đây luôn. move up pit. They're gonna blow up Gorilla. GBM caught a bit. Wild Growth will keep him alive for now. Doesn't quite get Only 5. Yeah, I don't think he's going to be able to do a Map lot. lên, Currently, Sơ Burrow mét has to back away. Một con GBM still alive. He may get taken off by Snap. Meanwhile, oh, the Whimsy, but the damage before it wasn't enough to finish Kuro off. Quá là GBM nhịp nhàng being luôn very đến từ vị trí deceptive. Zine. Không thể hiểu nổi điều gì đâu diễn ra ở đây nữa khi Zia Tiger hoàn toàn lối chơi của Zia Tiger đã bị áp đặt bởi Zine. Họ đã có những cái bước di chuyển khá là chủ động. Much less exciting than we were anticipating there as well. Meanwhile, we got to see Trace. That was a buzzkill, Della. Pha giao tranh nhỏ lẻ gần như For once, it was actually toàn the bộ hoàn players toàn bị that cuốn were theo lối chơi well. của bên phía Zine Tiger. They're taking the man. Zine thực sự là đã có những cái chiến thuật để ra những cái chiến thuật khá là hợp lý và họ đã vận dụng tốt cái hợp lý đó bằng cách là họ tổ chức giao tranh nhỏ lẻ rất là sớm. Họ đưa ngay hai vị trí chủ động đưa hai vị trí AD support lên top để cho 3 vị trí dưới có thể giao tranh liên tục. Không biết là con rồng nó sớm thuộc về bên phía của Zine hay không đây, trong khi họ đã dẫn hơn 2.000 tiền rồi, 2.300 tiền rồi. Trong trận đấu đầu tiên này, chúng ta có very thể thấy scary rằng là bên indeed. phía Trace Zine chiến thuật in của the họ đã mix, từ coming ngay up at về the bên right phía time, Max. and that's Họ đã because he cấm had that thẳng 3 vị lane tướng đi pushed rừng. up. He's got the Chủ extra đạo speed from Lulu's của Whimsy as Lee well. đó Was chính able to là join Lee up Sin. for that fight and really make a difference Lee right Sin, there. Ravan GBM và takes Rek'Sai. out a pink Rek'Sai ward, vâng. Chaser's level 6. Ba vị tướng mà This Lee is so cầm is rất Lee, nhiều so trong thời gian where gần is the đây play và going to buộc be anh made phải next? sử dụng đến vị What's tướng cool đi rừng with thứ tư. GBM as Là well Rengar. too is he's got a Rengar negative thì combo. như các Didn't bạn đã biết, bother nếu mà đánh finishing tay đôi với something cả like vị that. trí He just Pantheon got himself thì thực more sự Gần là như đó là điều không against thể. the quá damage là that không he's thể, going to bởi be vì facing cái in the Queen near thì future, gây which đam I khá là think lớn is ở really smart. bên phía Rengar thì đã bị counter bởi chiêu nội tại của chiêu với kép của Pantheon, nó hoàn toàn là gây đam luôn. Vâng, Blue thứ hai đã được nhiều There is so danh something to may be said mắn against the double hiện AP tại đang rất composition. xanh. Perhaps going for an Có thể là hai Tracer đã đạt được cấp độ 6, anh có thể nhìn thấy rằng là vâng, vị trí điểm tiếp theo của Tracer đã đi đâu đây, không He hề won't be có tầm taking very nhìn little damage. cho bên phía Zia Tiger có thể đoán được là Tracer anh đang ở đâu trên bản đồ. Từ trước level 6 Chaser đã ganh rất là khủng khiếp và gây ra được tầm ảnh hưởng của mình lên cả 3 lên rồi. Bây giờ đó là khi anh đã cấp độ 6 rồi với chiêu anti trời sập của mình. Không biết là anh ta sẽ chọn lên nào đây. Tôi đoán là tiếp theo vẫn là Kuro với cái mất tốc biến vừa mất mà thôi. Vâng, liệu Tracer có thể nhắm đến đường cặp đôi đường bot của bên phía Zia Tiger và con rồng đầu tiên hay không? Khi mà trong khi Zia Tiger thì đường bot có cánh team cực tốt để cho đường bot họ thoải mái farm, như là có được những chỉ số lính và những thời gian thoải mái hiện tại thì rất là khó trong late game. Late đấu late chưa biết được ai ăn ai, bởi vì Zia Tiger có một khả năng kết dính trong đội hình cực kỳ cao, không thua kém gì so với Zine cả. Đôi đường dưới của bên phía Zia Tiger tôi có thể thấy rằng với cái lối lên trang bị này họ không thể nào hổ báo được so với cặp đôi đường bot của bên phía Really rough right now. Not a whole lot Kuro can do in this situation. Besides try and make a play outside the laning phase. And okay, so they get spotted right there. Lee does put down a Không dừng lại ở đó thì Kuro đã rất là cẩn thận. Bây giờ thì anh ta ôm trụ luôn, mặc kệ cho vị trí LeBlanc farm thoải mái đi. Bởi vì anh ta đã chết đến 2 mạng rồi, còn không tốc biến nữa thì đây các bạn có thể thấy là anh ta cực kỳ bình tĩnh và mặc kệ, nhưng luôn lính nhiều thì mặc kệ, anh ta cứ ở trong trụ mà ôm thôi, mất thì mất, chỉ có lính điều tra chỉ ra hit level mà thôi. Bad situation. Đã vẫn phép hỗ trợ tốc biến trong Equalizer trận use snap đấu. trying to escape from Tracer and Chase, but they get the knockup with the Wild Smash Growth. still No flash. Will they dive? It Smash đã mất doesn't cái look flash like they want to try that. trong rừng Not with Wild vừa Growth nãy. already Vâng, used, I trong pha suppose. vừa rồi thì Smash đã Fortunately, not a very good gang đã for sử dụng Jin cái tốc Air. biến và hiện tại vẫn chưa They hồi. did use the Pantheon and the Wild. Có thể là nói là một thành công cho bên phía Zia Tiger khi mà Zia Tiger đã không mất mạng trong pha vừa rồi. And didn't even have his flash up, but still Tôi nghĩ got rằng out of đó chỉ there. là một sự may mắn khi I'm surprised. rằng có thể thấy Flashes rằng down cả ba all vị across the tướng board in trong that cái game, giao so tranh it wasn't ở đường just trên gonna vừa be rồi the là không offense that bị made tướng the nào có một difference. cái tốc biến thì sử dụng cái ba cái ulti GBM của with mình a little bit of damage lặng on lẽ the rút lead. về nhà mà thôi. As he Anh May Mom tries to bị defend rỉa that gió rất là nguy hiểm Quite luôn. do it.
Lee thì vừa mới chỉ sớm qua mắt thôi mà đã mất 1/4 máu rồi. Điểm qua và chỉ số qua một chút. Tuy là đã bị ganh cũng rất là nhiều và chết tận 2 mạng liên tiếp nhưng mà chỉ số farm của Kuro vẫn là cực kỳ tốt luôn. Chỉ kém chưa đến 10 chỉ số lính. Rất là bất ngờ khi nhìn thấy chỉ số farm này. Trên top thì ngoài việc bị ganh ra thì Rumble là kèo dưới rồi. Nên là kém hơn 10 chỉ số lính cũng không đáng kể lắm. Nhưng mà lát nữa Rumble có khả năng gây sát thương trên diện rộng tương đối là lớn. Không biết là có quá sập lưới thế nào đấy. Anh có thể thấy rằng là Rumble teamfight-wise, even though Jin Air may be ahead in gold from kills, anh cố tình GE đẩy cao Tigers để still has phá that cho mình cái rumble. quát. You know, they still have a lot of AOE from Victor as well too. So I think that does make the Dragon fight a bit more even. Mom đã về nhà rồi. Make it Không, look anh ta đã lên ngay cho mình cái vỏ sò khác, chắc là sẽ lên lại đầu lâu rồi thôi. Chưa dừng lại đó thì anh đã hoàn thành ngay một đồ rồi. Quá là xanh sao đi. Pantheon thì đã hoàn thành cho mình cái đao truy tung nâng cấp và anh ta mua ngay cho mình hồng ngọc. Có vẻ như anh ta đang hướng tới một trang bị gì đó tăng một chút, có đến máu một chút. Không lên giày luôn. Jeopardy of that because everyone else is just so damn mobile. They constantly have to be worried about Pantheon coming in from behind and getting on top of Victor. And with Victor already falling behind, I mean, he's so immobile and he's got to deal with Pantheon. Rất lớn cho bên phía Zine. 4 mạng dẫn trước. I don't really know how Kuro plans to stay alive even in the backline this game. GE Tiger họ đang He just doesn't have a lot of appeal beyond the kiểm John soát tầm ultimate. nhìn và đứng ở phía bụi bên phía dưới của đường mid. He's managed to Thứ 14 catch rồi. up mostly. Mùa đỏ thứ 2 đã thuộc về đã chắc chắn So a little bit ahead across chắc the chắn board there. ở làm trong tay của bên phía của Pantheon mà thôi. Working with that Tôi vision là outside liên of tục the khóa Dragons, những con mắt để kiểm soát tầm nhìn. maybe they're thinking about Đẩy lính rất là cao, đó là EZ trong tay của Bray. Really hard to Đây do. có phải là một Comes sự Rengar through the enemy jungle. thử nghiệm không, nhưng Bray cầm EZ tôi cũng rất là tò mò, rất là muốn thấy cái sự thể hiện của anh ta trong những cái thời điểm tiếp theo của trận đấu khi mà cái vị tướng Ezreal farm cho mình đủ cái stack của thần kiếm Mana Moon. Lúc đó chúng ta có thể thấy được những pha shot của Bray sẽ như thế nào. Hiện tại thì anh ta đang Oh, he's going Vâng, for đi it. rồi. Coming down. Một They bạn get theo rồi, the được gorilla. vâng. And there's Chaser coming in for the kill. Great Ngay ngay lập lập tức tức. không thể dùng kịp cho mình kỹ năng. Poked by some rockets, but manages to Kỹ make năng it out. cuối. That was just Quá a là really khó good khăn dành cho combination bên of phía stunts của from Che and GE Chaser. Tiger. And 5 look at không, that too. con I rồng mean, chắc chắn là two sẽ được flashes used on the Jin Air giao side, lưu only và one quan from tâm ngay thôi. GE, but they get the support, and Chắc that chắn means they're con going rồng to đầu give the tiên sẽ Dragon. thuộc So về all Zine that thôi. time that Không GE biết just là có spent một cái worrying phép lạ around that nào diễn ra không? objective, Chắc là not không really rồi. going to be particularly Ezreal đang useful. anti. Bray will shoot a true shot barrage in, but Chaser's going to take a GBM. Đã dành ngay cho Zine. To Vâng, phản dodge the xạ true rất shot nhanh. barrage Em and thấy anh Bemam đã be sử yet dụng kỹ năng another W của advantage mình for và Jin né Air that ngay have chiều cuối played. của I think this is their Bray. best early game Một so cái far this một season, sự especially cố gắng against an opponent the trong quality việc of cướp rồng GE. của Bray It's nhưng so không thành. clean, and the ganks have been Pro so đang liên tục đẩy successful. cao khi Like, biết rằng you là just máu don't của see chỉ people dừng gank bên the phía GE Tigers like this. Zine sẽ phải về hồi nên Very là anh good ta đang game đẩy plan. cao. Now GE, Như là Vâng, gì dễ dàng đó. anh to talk about them in rằng terms of Chaser không thể strategy, tiếp tục ganh được. they've run Victor Ganh ngay sau khi ăn in their rồng last 5 games. và đẩy They've rất just là picked cao it. khi No có cho mình changes from Kuro. This cái has bùa been their xanh thứ hai. strategy. Now, I think the mentality here is if we can continue to get away with picking Victor and not show anything else that we have for IEM, that's going to be ideal. So coming into this one, we'll see how deep GE wants to play in terms of their strategies right before a major international tournament. Because they may just pick Victor again and say to hell with it, we're going to lose, we're just going to lose here instead of showing what we have. Khi mà And again, I In mean, advance. tướng AD like we carry mentioned của already, they're phía 9-0. A GE loss rất here, là cẩn thận. technically, standings-wise, it'd be acceptable. It would be. It's Rất là not khó khăn really a dành cho very phía big GE deal. Tiger, cái đội đang dẫn đầu xếp hạng của Single chúng ta. match, and Cái chàng đẹp indeed, trai. odds are at some Rất khó. point they're going to lose a match Phía this bên season. They have Time been, Pilot và Chơi thì cũng đang làm rất là tốt. Cái nhiệm vụ của mình đó là không những đi hòa but mà I còn mean, tham gia even vào these chiến teams trường thêm cực cho kỳ mình hay. chỉ số lính. best of threes. It's a Pantheon tall thì order đang not to rất là lose xanh on. xao 3-0. It's pretty Đúng amazing như that they've only lost đúng 2 như nhận định. games total Đó so chính far. là Khay thời gian đầu chính là ở vị trí Chaser. After getting a little bit Dạ lower, vâng, too, cảm Jin ơn anh. continuing to just chip away Tôi at luôn có those thể đoán được rằng objectives mắt xích quan trọng nhất early của on. bên phía Zine đó chính là Chaser và Ganh Bay Măm. Việc Ganh Bay Măm không fix cho mình giai đoạn đầu, kiếm thật nhiều chỉ số lính cũng như là việc kiểm soát tầm nhìn tạo điểm tốt của Chaser mang lại rất nhiều I think the most disturbing aspect mang lại rất though nhiều những lợi thế is cho that Zine ở
What GE I think has to be worried about is at the very least the pick and ban sẽ đưa đến câu trả lời thế nào đây? have, and that's Không least champion. không đổi đường nữa rồi. Họ đã Because được giải khắp bản we đồ know that của his bên Rengar phía isn't Gine. great from the last Tiger match, and the cũng cả fact mắt that rất he là sâu chose to take it again để chống những pha ganh is a bit đến interesting, từ chiêu cuối and của not vị trí something that I Pantheon. necessarily agree with. He Biết has played là Pantheon earlier, but this is sẽ going to be đi a tiếp bit theo of a như thế wake-up nào đây? call. Tracer cả mắt Hey, từ phía maybe sau luôn. might want to be Tiếp tục playing quá đi, something mất điểm different. luôn. This is going to Hai cause vị some trí top của issues. cả hai đội đều Well, it's chưa hề a sử dụng little những bit kỹ năng bizarre dịch because you chuyển normally don't từ see đầu that trận many đấu đến jungle giờ. bans, you know. So I think it's just something that Không GE thể just đoán wasn't rằng đây sẽ expecting. là pha combat. Well, especially because there Rất are lớn viable có thể junglers. là Certainly gần đây Rengar sắp is a tới viable jungler. Tôi Is he còn top tôi thì đoán là tier sẽ like pha combat sẽ Zillion? nổ ra No, he's not. vào tầm He's tầm more rồng sắp tới cơ. compositionally Thằng bài mom thì vẫn đang giữ chỉ số reliant, đánh của mình I rất would tốt. say. Kuro thì anh ta Especially hoàn in the toàn late là farm thôi, But sẽ không trao đổi chiêu the thức fact nữa. that Lee is just Điểm really qua not lượng trang very bị các good bạn on thể his nhìn thấy champions. rằng Play lên một trang Little bị bit khá là lạ cho mình. concerning. Tôi thấy rằng là thần kiếm Tigers Marabu gần như bắt buộc của EZ ở phiên bản hiện tại. Find an opportunity Nhưng anh in lại the late lên game. trang bị thứ GBM hai đó coming chính down là gươm vô danh. Xanh, anh thể dự Chasers đoán there, về Omni sending việc Play lên cho mình cái gươm vô danh ạ. Look at the Vô wards danh cũng khá khó actually hiểu that bởi vì GE bên got phía down. của Even though they've been behind của their Gine ward không is có một stellar, cái vị tướng and nào they're mà lên trying to make lên sure khá that lên quá nhiều máu, Chaser doesn't have cũng an như là opportunity lên to cũng get là a như good là một ultimate vị tướng nào off. See đó all có the kỹ năng things cộng going máu down thẳng. right now. Nhưng mà anh Victor ta cũng lên backs off vô danh, có immediately. thể nói là So anh ta they're warding muốn like they vào would against a tranh này Rengar, là which sự is thoải very mái, di deep in chuyển order và to một chút make khả năng sure hút tốc độ that di they chuyển. have đang vision giúp over về where he's ulting to, Yeah, that's where the he thing. could be ulting to at the very least. Yeah, You really have to GE catch a Tiger thì Rengar, đang gặp khó khăn as nhất he's định. ulting or right Đó là vị before he trí ults. You just put it right on the edge of the lane và like vị the wards trí tốt, normally go. He's already đều going to có be invisible by những that chỉ số point. lính Right, hơi and the thỏ một chút. Pantheon, same Không story. sao. So It it also makes it more dangerous because obviously getting those deep wards in doesn't come quyết định kéo without dài its trận own đấu fair ra share chứ of không risk. hề quyết định mở một giao tranh nào If đấy you're support, để bên you're GE used tiếp to the tục dangerous warding missions. tung quả khẩu And huyết. if you die, you Đập just map type rất tốt. shrug dangers of Chaser warding. đã có những cái ganh nhất định. It happens. Điều kia tôi có thể đoán được rằng là Chaser đang Chaser still looking for something right here. Oh, There's the the ult. Nhảy rồi, nhảy rồi, và biến ngay lập tức đó là pha dịch chuyển của cái Has to get match. away with his own Pilot thì đang flash. lao Meanwhile, lên. break comes Vâng, down, adding đã on phải some thảm lửa gây Pilot rồi. forces Trong khi đó Valkyrie. Kuro đang đến. Ace comes up. Chaser đã phải Come down both top Chaser laners đã in the di mix chuyển đến now. rồi. Lee still very low health. Vì And sao here mà comes anh có thể thấy rằng sao GBM, dragging up in Chaser about a lại minute dịch 30. chuyển khá là GBM xa over the wall to try to make something giao happen. tranh như vậy. Gets Chaser up thì before đã sử being dụng knocked chuyển up chơi by bot, that whirlwind. chơi So no kills in the end. Blue buff still going to Và pha GE. combat đã được He just nhanh has chóng no idea how to play around the diễn Rengar. ra. I mean, that Kết was thúc a pha combat very và không có một mạng nào questionable dành ult. về phía cả hai And đội. they had lost GE vision Tiger control. họ chủ All the động wards thủ went thôi. down Tôi đoán là 20 thời gian này seconds họ prior cũng to là the lạ bởi vì Rengar là ult, and so they thought they may be able sẽ to là phát catch huy Chase rất là mạnh Annie ở out điểm in cuối the trận đấu. river, but Pantheon Và right đang behind, có so một cái they're tình quite hình rất là lạ ở easily đây, đó able là to con respond. Baron They xuất still hiện và have họ đang Panthol. hướng cái Baron Meanwhile, trong. Thrill of the Rất Hunt là is nguy hiểm down đi. for Anh Bé Rengar. Mom đang liên tục He's a little bit lucky then. sử dụng cái There. First turret khả goes down in năng favor di of chuyển di Jin. động của mình và đi kiểm soát This is tầm really nhìn khá là bad. tốt. Now they have control over Dragon. Tôi You thấy see rằng Lee bên on the GE top side. Tiger họ Whether đang thua trên Janair is mọi actually mặt going to trận. try and make a play Gần như họ here. không thể And gọi là đối Dragon đầu number trong 2 các cuộc remains to đấu be seen. 1 Victor vs 1 hay là 2 Kuro at vs least 2. does have some Thậm survivability. chí cả 5 vs 5 khi mà Sector, vị but trí Janair của already clearing Rumble out. chưa đủ They have những trang bị total cần thiết cho control mình over the river thì right now. tôi They're đoán hiện tại as chắc well. chắn là con đường Why của are they taking Tiger sẽ là tránh giao tranh Merciful. nhiều nhất có thể mà thôi. Họ sẽ Sometimes kéo you cái just game gotta này leave the lên. crap alone, you know. Chỉ số chênh lệch tiền đã là khá nhiều thưa các bạn, nó lên đến gần Wow, We don't need I'm that. very Gần surprised 4.000 you tiền wouldn't rồi. just take that right now. Và đó là một considering chỉ số Dragon chênh up lệch không hề nhỏ trong I phút mean, they've 20 got này. a ward sitting Và right cái trụ where đầu tiên Crab cũng đã normally thuộc về camps out. về It's bên about này, the đúng speed vào hay shrine, không mà though. tôi cũng không phải hay Really, biết nữa. really useful. Thì Pilot đã Dodging, phá trụ rồi. poke and skill shots. Với chơi Which Victor and Ezreal số certainly carrier cao nhất so. hiện tại là nó đang thuộc They're về coming down now. GBM for the wall. Rất What là a nguy hiểm, dodge! đúng Is rồi. that actually enough? Không thể nào tin If được. he had Ignited. that is Chỉ a cần mistake một right there combo from nhẹ GBM. mà I thôi don't thì think gây even ra GBM bom expected to do that much damage. I think you're right. Yeah, I don't think he thought he was going to be able to get Vâng, Lee tôi that thấy rằng low. chỉ một lửa Forces a recall. tích tắc Lane pushed up,
and here we go. Pantheon Chaser going deep. He's coming in. Quá là nguy hiểm Zoning luôn. up to take out the Và turret, một and anti they để can đổi vị trí. probably Đó là grab Chaser. Dragon on the way back. Chaser thì đang He's back up. It might be a little bit risky. 5 We'll thành see viên what của they bên do. phía They can certainly just Zine keep đã on tập trung vào poking con right rồng. here. Smash Jin Air đã có should mặt not rồi. walk into Hai đã that xuất hiện. choke against the Thì Tiger đã chủ động Rumble. ăn And con look at rồng hay that không? crab now taken.
by GE. So some mistakes here, I think, for Jin Air. They definitely tiếp tục lại vào combo cây cho use Kuro. ignite again, but Khả didn't năng get cố his gắng full quá combo tốt down on của it. anh Bayman. Sorry, he got the damage down though. The Vâng, good sau amount trận đấu of này gold có lẽ tôi sẽ phải necessary. nhìn nhận lại See Lê Bảo GE Anh trying to make this lead. Bayman. Is ulting. They want to make a play Tầm tốt right. Nope, thị it's trường going to có be khả năng cầu a... gì ạ? Oh, the Tầm dragon tốt thị trường regenning mà his còn tốt health. thị trường. Okay, so at half health, here we go. GBM threatening a little bit. Whirlwind on cooldown now. Gorilla use it to knock some people up. Dragon a little bit low. There's the ult. It does get taken by Chaser. Just walks up and smites it. Then they smite Lee to death as well. Wild Growth keeps Pilot alive as he Valkyries out of the fight. And now Jin Air can turn this one around a little bit. We'll see if they can pick up any more kills here. Flash and roll. GBM in the back line. Trying to do some damage to Snap. Dodges that flame spinner. GBM gets out okay. Ah, but there's a Chaos Storm. Jin Air needs to be careful. That's a double kill now for Kuro. And GE turning this one around again. So Jin Air really over eager in this fight. They get the dragon, but it costs them a kill. Quá hổ báo lên When everything's trai đã all phải said đập and xuống ngay done, lập it was tức. 1 for 2 Có khi trong tay favor Pilot of the cũng GE chưa Tigers, trúng but phận. losing that May mà dragon còn as lùi về well. được. So what would you say? Kind of a GE wash Tiger again cho thấy today sự there. giả Oh dơ của no, mình cũng như big là win sự for Jin Air. Jin Air cũng managed như to get the là dragon. They got the không ai có thể victory nào as mà well. Có thể xem Let's take a qua look lại at trận this đấu. team fight again. Chaser So rất they tốt catch khi him đã down with cướp the cho timbers mình right there. They do có burst thể him down, thắng trong and then they split pha around đỏ the trừng phạt equalizer này. nicely. Smeb tries to get a good Nói shot chung là on, đó but thì everybody Lee chết ngay moves tức out khắc of the với way. pha Now thả Jin Air đấu just needs to rất back là off quyết right đoán here. của You trai. can't fight around Trai that cầm speed shrine like they're doing. Enya support Just tôi making thấy a cực kỳ hiệu move. quả. Dangerous Prey will Trong flash trận đấu over the trước wall. với Jay tries to follow up, but he gets hit by the nát luôn Chaos lập tức, Storm. đó chính là Everybody Kuro trong tay của Anh Bay giờ Bay. trai xong Storm thì nó afterwards. That's exactly where you want to fight. Nát mép Or luôn. your Rất tốt GE vì in tương those to, chokes anh with có thể thấy Chaos rằng Storm, là with Tuy là anh ta Equalizer. 0-2 nhưng mà bây giờ Not thì anh a ta đã good bắt đầu plan 2-2 for rồi. Jin Tiếp Air tục to là liên tục commit 2 mạng like được. that. They still Sát have a thương gây ra là major quá lớn lead in luôn. this game. Chỉ cần cho anh ta một khoảng thời gian một chút thôi để anh ta có thể ăn mạng như là Vẫn là Span lối lên could have gotten trang bị out quen without thuộc using của anybody. Yeah, because they should toàn have just bộ đó taken chính là sát thương. they đừng bao giờ engaged nghĩ in a Kuro great sẽ time lên on đồ that đồ dragon. thủ. Managed to take it out, managed to take out Lee. That's when you back off. And then they could have saved their mid lane tier 1 as well. Vâng, So đó là bên Jin Air, phía của no need SU trong tay to go Bray in đã bắt that đầu có deep. những They cái lượng thought đồ they had cần a thiết của mình. chance because Anh Equalizer ta didn't đã really hit anybody. vừa rồi combat vừa rồi thì không ai động nhiều đến SU của anh ta, cũng không gây được nhiều dấu ấn. Nhưng tôi tin rằng những phút tiếp theo là đất diễn của Bray thôi, nhanh chóng đến rồi. Anh May Mong vừa được dừng cái blue. Pilot thì đang xâm lăng vào phía bên rừng bên trên của GE Tiger. We'll see what Jin Air can do with this. Red tiếp theo cũng sắp xuất They hiện show rồi. themselves to be a bit vulnerable. Kuro đang đam mid và chỉ số lính của anh ta vẫn đang kém một chút thôi và đã sắp chuẩn bị săn bằng cho lên May Mong rồi. Vâng, lượng tiền đã giảm về còn chênh lệch còn có 3.000 mà Yeah, thôi. that said though, we're moving into the phase where Jin Air is at their strongest. Trên In màn fact, hình của they chúng ta already đó have chính là cái đường bot this significant bên lead. phía GE Tiger, họ đang đẩy lên được rất là cao. Có những 3 vị trí và thành viên bên phía Gine đang muốn đẩy bot. Considering the near flawless Map thì đang execution đép, of không Jin biết là có đép Air's được không đây. prepared Và strategy. dùng rất nhiều skin để cấu rỉa máu. Còn Blue đang được cướp bởi bên phía Gine. EZ đã được cử lên farm depth top rồi. Không có quá nhiều Really những starting sự to bất take ngờ đây. advantage. Chaser with the 100% kill Tôi thắc mắc contribution một rate chút so rằng sau far. bên phía GE Tiger họ lại cử EZ lên desktop, mặc dù EZ không hề kỹ năng dịch chuyển. Really good. EZ lên desktop theo mình thì đó cũng chính là một cái động thái khá là tốt. Vì trong combat hiện tại thì cái lượng sát thương gây ra của EZ so với Smep trong Smep cầm Rumble thì rõ ràng là Smep có lợi thế hơn. Vâng, và nhanh chóng là một pha game của phía Chaser đã được tung ra, họ đã phá luôn cái trụ đầu tiên trên đường có rồi, quá khó rồi. Quá khó cho Bray rồi, vâng. Bray sẽ chạy để làm sao đây, vâng, và mạng thứ 7 đã đến trong tay của Gine với Really big mistake by Snap. That turret had Gine no đã làm HP quá on tốt it. luôn. And he wasted his teleport trying to get up there. Good read from rất cố gắng nhưng Jin Bray Air, đã just không with thể the one kéo auto lên attack coming in được from bất kỳ Lulu. thành viên nào ở bên phía Gine. Quá khó And cho now GE TP Tiger rồi. advantage to Jin Air. That is Gine so với phong độ big. tốt thế này thì họ sẽ còn Of làm course, được there nhiều aren't xa any hơn. objectives right Combat now, 5 năm but thì không biết it thế makes nào. it all Chứ too easy just combat to all in combat on the nhỏ bottom lẻ laner. cứ bị mất mạng thế này They thì can play khó mà lên how được. deep all of the wards are as well. Trong So many lần different giao tranh tổng nhất locations gần for đây Lulu tôi to TP to gần như tôi safely. không thể để ý rằng được
vị tướng tốt của bên phía Gine. Chơi anh đã làm gì ở trong pha Jinair's had a lot of great games this season, though. This is by far the cleanest we've seen him play. Anh sẽ là một support phụ. Tác dụng của anh gần như chỉ thực hiện là tốt vai trò support ở trong pha combat vừa rồi. Chính vì vậy, chơi đã pick vị tướng Lulu để bảo kê cho hai nguồn đam chính đang cực kỳ nguy hiểm bên phía Gine, chính là LeBlanc với khả năng chỉ cần lao lên cấu địa là có nửa cây máu rồi. Dừng lại đó thì chơi luôn luôn có những pha chọn mục tiêu stun và dồn sát thương cùng với vị trí cùng với khả năng choáng khá là tốt của rất là quyết đoán của vị trí Annie trong tay trai. Tôi mong rằng Pilot trong những pha combat sắp tới anh sẽ chọn được những vị trí tốt hơn, không quá hậu báo nhưng mà vẫn có thể đảm bảo được sát thương cho mình. And they committed a lot of summoners. Had they not gotten that kill, they could have wasted multiple flashes in that first mid lane gang. Mở combat and not gotten anything in return. But instead, they started out this massive snowball, which has just been picking up speed. And that dragon coming up in less than a minute now might help Jinair push that even farther. Đi rồi, nhảy rồi. Quá là flash vâng và chết ngay lập tức đó là Lee. Vâng nhưng mà Kuro đã gây đau rất là nhiều. Đã tiến ngay vị trí của Annie trong tay trai lên bảng điểm số. Pha combo rất là chuẩn mực ở vị trí Victor. Taylor đang tìm vị trí anti, không biết là có làm gì được không đây. Trong khi đó thì EZ đã lao lên cấu điểm máu trong tay Bray. Kuro đang gánh team các bạn. Tôi đang dần nhìn thấy cái sự gồng đánh của anh ta khi mà anh ta gây ra một sát thương cực kỳ khủng khiếp. Có chỉ là một chút sát thương thôi mà đã làm lao vào ngay đó là Pilot quá là liều luôn, quá hổ báo và tôi không thể hiểu có thể hình dung được khả năng của cái sự hổ báo quá đáng như vậy đến từ Pilot. Có thể là không hiểu nhau chăng khi mà LeBlanc trong tay ganh bay mâm đã không hề lao vào cùng với Pilot trong pha vừa rồi. 4 người mà không có tầm nhìn trong bụi. Quá khó hiểu được trong Pilot. Vâng, một mặt khá là đăm chiêu của Pilot. Mất ngay con rồng. Một pha đi sai một ly rồi đi luôn mấy dặm của Pilot trong pha vừa rồi. Không thể nào tin được. Và lượng tiền thì tuy vẫn chưa được rút ngắn, nhưng mà các bạn có thể thấy là cái sự trong cái đội hình của Viettiger họ combat rất là tốt. Mặc dù chơi lệch khá là nhiều, trụ tiền cũng rồng, tiền trang bị rồi rất là nhiều những cái thứ chênh lệch, nhưng mà họ vẫn đang nắm quyền chủ động khá là tốt. Họ chỉ là những pha 1-1 của những pha chủ động rất là hợp lý. Pilot lao vào quá là lỗi luôn. Pilot trong pha combat vừa rồi các bạn thấy rằng rất là lỗi. Nghĩ là kể cả khi mà không ăn cái kiệt sức đấy thì ta cũng không thể dồn đam chết được vị trí của ấy. Chắc chắn là không thể chết được Ray. Quá đang có những hoàn thành những con trang bị chính của mình. Chắc trang bị tiếp theo của anh ta sẽ là Kim Băng, sẽ là cung xanh. Và cả hai đội đều pick cho mình nhiều vị tướng tốt, đó là vị tướng pháp sư nên lượng sát thương gây ra ở trong combat rất là lớn. Nên khả năng tôi mong rằng là khả năng chọn vị trí của các AD carry cũng như là những người chơi đi rừng thật cẩn trọng nếu không có thể chết bất đắc kỳ tử. Như pha chết của Lee vừa rồi và không khác gì pha chết của Pilot, đều là những pha không hiểu vì sao mình chết, bởi vì cái khả năng dồn đam của hai vị trí mid cũng như là AD carry của hai bên đang cực kỳ khủng. Rengar là một vị tướng khá là win, tôi thấy rằng là việc Rengar sử dụng ulti để mở pha giao tranh gần như không khó thể ra được, có thể ra được cực kỳ đúng ấy. Đó là Rengar thấy mình hơi thọt nên ta lên trong đá tỏa sáng để tiếp tục cắm những cái con mắt. Trận này thì Rengar có lẽ là anh ấy còn không thèm lên giáp luôn, cũng không thèm lên kháng phép luôn, và anh ta sẵn sàng là để làm một feeder thực thụ để có thể là có những cái tầm nhìn của mình. Well, I wonder if we're going to see Jinair just kind of fall back into that ultra passive, let's play for the super late game mode now. I think they can just sit around and wait for Lee to try and engage on them, because Lee is really not a fighter player. He's not even looking for flanks right now. He just kind of rolls and runs at them, dies immediately, and then Jinair has a 4v5. Vâng, và tôi đã nhìn thấy một cái sự khác lạ ở trong cái tướng Zanna. Đó là khăn giải thuật. Khăn giải thuật là một cái đồ không dành cho support theo tôi được biết. Và không những như vậy thì anh ta đã lên cái đồ là bảo lên những cái đồ như thế này, bảo sao anh ta có cardia tương đối là cao. Vâng, rất khó chết cho Gorilla. Mà không giải thuật tôi không thấy là khá nhiều sự, tôi không thấy nhiều CC bên phía Gine. Phải chăng là Gorilla anh có sợ rằng sẽ là mục tiêu của Chaser hay chăng? Chắc chắn là Chaser hoặc là Chai, nên là anh ta rất là sợ. Và bên phía Gine đã dồn toàn bộ đội hình lên để bắt Bray.
không thể rồi, không thành rồi. Lee thì liên tục có những pha check bụi và ngắm mắt thôi. Anh ta lên đá tỏa sáng thế kia và bây giờ anh ta mới lên được cái áo choàng vải, có vẻ như anh ta quá nghèo. 0-3 ở một mảng hỗ trợ âm Taria rồi, khó cho anh ta rồi. Thật khó cho một vị tướng Rengar. I think after what happened, Không thể gây sát thương cũng như là làm bất cứ cái gì. shook up. Trong khi They've các bạn nhìn suddenly thấy become much more trái ngược bên phía Chaser. Đó. Quá là xanh xao luôn. Khủng khiếp. Vâng, anti rồi. They're gonna try to catch Gorilla and Lee. Pha anti hơi fail. Cái thằng cuối là gì nhỉ? Chơi sập. Look at the difference in Anti hơi fail một chút. trinket upgrades Không sao. right now between Jin Và and combat tổng sắp GE. tới Again, thì sẽ không very có một cái sự slow bất ngờ dành on cho that bên front. phía của GE Tiger khi mà anti Double bên Oracle phía Fences, Chaser đã double không còn. stealth totems. Họ vẫn liên tục bằng những pha điểm máu. Gotta be careful there. Rất Getting nguy hiểm, low. tí Wow, nữa thì that làm passive súng luôn pop dành cho from vị trí GBM. đánh may mắn. Really dead Anti shot rồi. abroad. Vâng. Flash Quá is là- there. Bang bang bang. Yeah, Pilot Một popping phản the xạ summer chết heal là to tuyệt try vời anh to Mâm. get out of that one. And Nhưng GE mà đó là Tigers with a Pilot lot đã of pressure on this đã mid sử lane dụng turret kỹ năng now. hồi máu để Is the wave clear đảm gonna bảo be hơn good enough for Jin khả Air? năng sống sót cho anh bang bang. Chỉ Looks like là they một have Liệu it, but they phút took some 2 của damage cái on chuyện that. Gine có mất hay không? So R did rất là đau GE, của a Pilot. lot of poke from pilots, Chỉ missiles. một pha Break out hit. rỉa máu nhầm của bên phía anh Mai Mâm thôi đã dẫn tới nửa cây trụ trụ giữa mid thứ hai của bên phía Gine. Họ càng phải cẩn thận hơn. Wow, Phá ghê đi. GBM is Vâng. real Tôi scary. thấy rằng nhưng theo tôi thấy đội hình hiện tại rằng của bên phía Gine Tiger khả năng cứu diện của họ vượt trội hơn so với Gine. Going right to Liệu the Gine Baron. có thể đưa And they're gonna start it. Wow, going for this tham giải quyết Baron. nào hay không đây nếu Lee Tiếp tục như thế này has thì cực kỳ smite. nguy hiểm. They use wild growth. This is a really họ đã đoán ra được I'm rằng not là sure I đội hình agree. Gine đã I quyết don't định know ăn if they Baron need rồi. to, you know? I mean, Baron that's the thing. không có tầm nhìn luôn nhưng mà họ đã GE đoán Tigers rồi. coming in. Lee Snap đang has an vào. equalizer loaded Đó, up. tí. Lee, they're gonna turn Đang on đi him. Lee luôn, gets chết caught. tươi. Oh Trời man, and Jin Quá Air khó cho turns Lee. off of the Baron. Nhưng mà con Baron đã được giữ lại. Ended up working out pretty well after all, and Lee just wrong place, wrong 48k và vào 45k. Well, they just got one kill though, Chỉ số so tiền là vẫn là they trên had to kênh lệch use khoảng tầm 3k flash thôi. ignite Phút thứ 33 thì from đấu rồi. Che onto Lee Chúng ta có thể thấy được only. rằng I think And then kinda they met lost cái some bài vision của control, Gine so I think đó they là made the dùng best vị of a tướng bad anh Mai Mâm chạy situation lên there. chĩa máu. They Vậy thì weren't ép gonna be combat, able to do the Baron. ép They combat didn't rất là want it. It sớm. was a team Bởi vì fight. nếu mà cứ để cho Smash cũng như là was a good turn, but I Kuro think hay là using Bray mà farm thêm. Phá Wild thì growth trang bị so cuối thì early on rất là khó cho was- bên phía Gine. Kuro đang sắp hoàn thành Not the cái best decision. đồng hồ cát rồi. Mà có Jin đồng Air hồ cát played with khủng khiếp luôn đi. kind of a level of desperation that we Ba trăm Vâng, mười với bảy. cái gậy khóa cổ they end gậy up khóa being cổ very thứ hai này collective việc in the late Kuro game chắc chắn a phải lot lên of cho the mình time. đó là They got a pretty sizable trang early bị lead. It just seems like đồng Đồng khá cát. là thôi. they're thinking to themselves, we're so close, you know? Vẫn là những pha kiểm soát tầm nhìn để could just tiêu be diệt the con Jin Air rồng we've seen all thứ season. ba They bên can phía drag this của out to Gine. And they have that SL dragon. thì đang SZ bên trong tay Bray thì đang kích ở Looks trên like top they're cơ. about to get Chắc là another bỏ one. I đầu don't 200. think GE. Một pha See, they have no wards Pha right kỹ now, năng so it's đâm going lưu to không be qua really tường của hard for anh them to Mai Mâm. contest không biết this. anh ta có bị u đầu hay không đây. Các bạn có And thể Jin nhìn thấy Air rằng ở trang bị của anh ấy back in. Oh, Rất là ghê. GBM, are they going to try to catch Ngay him? lập They tức will. đó là một pha Equalizer dùng đam và looks chết good. ngay lập tức Snap vị at the trí kill của on anh the Mai Mâm game trên by đang chảy Bob. máu. Now Có one thể thấy là on Địch to Lăng Jay. và Enia đã Tigers lăn xuống charging ngay. down the river. Chaser chơi Chaser quá chắc. tried to distract Chơi him, sập and he nhưng did. tất He cả came người in đã with tan the rồi. ultimate. They're Điểm going to đã turn on tan him, mà anh ta force lại a mất thêm flash. một tốc biến. But GE Tiếp Tigers theo have đó là another mất thêm team cả fight con win. rồng luôn. Dragon is Và live. không, đó là Baron. Up, yeah, they're just heading Trời right ơi, towards đó that là Baron. một sự Wow. gửi đấm nhẹ đến từ vị trí anh Mai Mâm. Lee has Và anh missed ta đã bị a bắt bài. live skill shot so far this game, but he Gine, landed it when it counts. Chase đang The ra hero phá bull Baron này line nhưng mà to Liệu catch Baron GBM Chaser out có right thể there and phá secure được the pick was incredible. And I don't know Kuro if thì Jin Air is đang, going to be able to stop this đang Baron. chặn hậu ở đây. Có rồi. Oh, Trace is Baron going to sẽ try đánh his chóng hardest to một do về it. phía Kuro Gine. adding on the Đây damage. There's a chính Baron là now for bước the ngoặt GE của trận đấu này Tigers. các bạn Jin thấy Air rằng lợi thế going back onto the rất nhiều Dragon. They'll be able to nhiều pick up của their third, Gine it đã looks gần như like. đã được But san GE bằng. coming down the Chỉ river. với một Don't pha think nghịch they're going to dạng. quite get there in time. Oh, but the teleport from Không Smeb, chỉ that đoán certainly là changes nghịch things. dạng. Chỉ việc The Dragon là does go to Jin Air, but will they rất lose nhiều trong anyone? trận đấu. Chaser Chaser không will còn go cái down tốc biến. another kill Vâng, for đã nằm xuống Kuro. rồi. Pilot Smash dùng tốc biến để đuổi Liệu theo. Pilot tracked down by có thể là Smeb. người They're làm just tiếp going theo to hay push it không? right Hơi back phí into phát his tốc biến lane. của mình. Yeah, Nhưng không sao cả. Smap Đã đuổi được. too aggressive on the flash right there, but great teleport use. Lượng Này, tiền vẫn đã đang Dragon chuyển sang secured hướng that, khác puts khi it đã at number nghiêng về 3. bên phía Oh, Dragon. Gorilla. Đai luôn, vâng, quá là hay luôn. Manages to Đó là find vị him trí right của in the river
thanks to Anh may mong Ward. ảo diệu quá chừng đi. So that's Chỉ one cần một less pha Bear bất Bucks cẩn player một has to chút worry thôi about Drew Shop là bên Barrage phía anh trying may to mong jump anh ta đang man, cắt John, bóng this trộm game ngay has được been cái mạng so của back and phía forth. Oh, vị I trí know. Ghana Yeah, support tiny của little Iraq. mistakes made by each team. Good capitalization on those by the other Gorilla one. và Lee ở trong đội đấu này It's a close one. And check this out, GBM going after Gorilla right here.
So a little mistake. That cost some big khả năng time. Well, he didn't see the Rengar. Lee was in the middle of an ult right there and did manage to catch him out with a great bola. Ania vào level anh Now we have ở more bên phía fighting gần như going bốc on hơi actually. trong pha combat vừa rồi. Equalizer was dropped, no kills Họ không được trên occurred, một but chút they are trying to trang bị stall nào mặc out dù rằng GE a little bit. GE vâng, with the gold lead for really the first thêm time một in điều this nữa rằng game. là Yeah. các bạn có thể nhìn thấy vào trang bị của Ania. And look at the itemization. Gorilla got QSS. So he is very worried about getting caught out Việc lên trang bị in this game. I can't remember the last time I saw a support get that ở trên item top rất là hot or thời điểm any hiện other tại. major Có thể purchase. thay thế Extra cho trang bị HP2 with the như Ruby chương sight, trình so they hay have là an Aegis onto Lee as well. Kim băng trong đoạn đầu. Team I băng mean, you thay can't really, Kim băng Radium. honestly, you Cái can't gì really cũng tốc question ấy. that. I mean, you Làm gì need có to gì be cũng tốc. alive cũng as tốc long as thì you cái can này- put down those cái này- shields and get the knockups and whirlwind. It's really about stalling out Đường dân thuộc là cũng tốc the tốc Pantheon đánh. engage as well. Oh, Kuro không takes phải that thay blue buff thay vào too. cái bùa thăng Because hoa you ấy need chứ. to stay Thăng hoa- alive thăng hoa until chỉ có support Pantheon lên thôi. engages so that you have them on Support soon. lên. Thì em bảo là Wow. việc Ania lên là có thể thay được cho mình trang bị như là trường Engineer sinh should be hay on the là back foot bùa now. thăng hoa được. Vị trí Zana không lên đồ hồi tiền luôn. Chaser Chắc looking chắn for là an anh ta sẽ có lượng opportunity. tiền He's thấp moving hơn back so and với vị forth trí của between bên the phía lanes. He knows there À, are đúng wards rồi. there, but that tower is Zana falling là so người fast. chơi thấp nhất. GE just Với wrecking lượng that tiền one trong with trận their đấu này. Baron buff. Yeah, Tiger All đã five liên tục members of the ép team trụ there. và Now lấy they thêm can cái just trụ rotate back to mid 2 lane. của top. Yeah, Đây Baron là, buff đây là nearly chính là off, sự đáng however. sợ của Zia Tiger. Trong trận đấu với Samsung cũng vậy. That will not be Zia a Tiger gần như Virginia là managed to có stall một cái out sự đi most đường of không được the tốt cho Baron. lắm. Nhưng mà khi vào con mắt tổng thì thực sự là nó là một sự hoàn hảo đến đáng sợ, lạnh lùng. Nó càng cho thấy là cái sự nguy hiểm của Mikuro. Yeah, oh, Jay coming in. Nice stun onto Kuro and Gorilla. Jay, Here comes đai Crispy đã on lao ra. GBM. Không- On không- the không outside làm of the được fight quá now, nhiều he hiệu quả got không? back Chaser in the Trời middle of ơi, everything. He Kuro goes down, đã but it nhanh chóng causes nằm xuống nhưng enough mà disruption that vị trí đi maybe đường Jin Air can do this one. Prey heavily damaged, but look at Smeb Kuro đã lên just cho mình trang bị đồng roasting hồ cát và sống Pilot. sót ở trong pha giao tranh vừa Ignited rồi. the gas tank there, I guess. vừa rồi là 2-2 GBM has to run. và vị trí của Everybody bên may phía have to Zia walk Tiger back với right now. Buaron thì vẫn rất là GBM going for it. He chết ngay gets luôn. Prey. Rất là nhanh, Play by rất tốt. GBM, but it's still Tôi còn không kịp nhìn thấy gì probably luôn. not going to be. Oh, Nhưng it mà did đánh quá actually tốt save từ their các bạn. inventory. Yeah, Kuro Phải nói way là too anh ta low. cầm No một more cái Sonya's tướng, Hourglass như right there, so vị there's tướng not Liệp Long này a thì good way sát for him thủ to là stay chỉ có alive. GE rơi vào using thượng that thừa. double Sonya's power spike Số hiện really tại là nicely. 4-1-6 Second Jay comes rất in, tốt ở gets a trong double combat. Có thể stun, nhìn thấy lại down, rằng là tries to make it Rồ back. Đàm And rất oh, là that nguy is hiểm. a terrible Rất là nguy wild hiểm. growth from Bánh Trace, bay by mà the way. không thể làm Jay được is gì trong done pha at combat that đấy. point. He Ôi just, là it nhanh chóng doesn't của matter anh if he Tình. dies or not. Chaser So he thì khả năng really bao needed bọc to của stay Zia wild Tiger growth. rất là He tốt could ở have had a trong pha combat vừa four-man rồi. Ray thì knockup được bắn had một he cách had thoải it mái saved for và Chaser. Pilot thì không hề Really có a được bad điều đó. Ôi, decision ăn from của Trace rocket right there. nguyên cây luôn. Chiêu hay của Smep You quá là don't, mạnh you never, luôn. almost Các bạn có thể thấy ở đây là wild cái growth chiến the thuật của bên phía Zia Tiger. That's a big Once she kỳ uses dễ Timbers hiểu. in one cooldown Đó là rotation, phép đơn there's giản là really chỉ giải no một reason to keep cái it đường rất alive là đơn giản anymore. vào chính cái Especially nơi when mà you have bên a phía Pantheon that you know is của coming Zia Tiger in. đứng. Big Nó misplay chỉ by Trace. sẽ tạo Almost ra một makes cái me khoảng wonder if there's a trống bit of miscommunication cho there if they weren't aware that hai Chaser vị was trí going to carry make AD it. và AP If có thể làm that việc một cách rất wild hiệu growth quả, had một cách been chỉ đứng đó used và on xả Chaser skin. upon entry, Kuro thì it việc would have rất là đơn been giản, nó really xả a much skin. Việc different đơn team giản fight. của Ray ở trong pha combat vừa rồi tôi có thể thấy rằng anh chỉ Won việc that one đứng pretty handily. đứng im, auto attack và Time's tung dragging các up at kỹ about a năng minute hướng mà thôi. 45 again. Quá là đơn giản, nó không phải chịu quá nhiều những áp lực trong khi Pilot thì khác. Anh ta mà chớm nhồng một cái là sẽ ăn ngay những cái rocket vào mặt của vị trí của Rumble trong tay Smep ngay. Prey going for that Tuy summon. Smep GE just quả top really really vừa khóa committed to xuống the lên là QSS Pilot đã bắt buộc phải lên cho mình cái áo builds choàng this ám game ảnh. and that MR. Nhanh It's chóng là serving cái them thắng well. phép thôi. It's actually Lee thì really đang helping them get di back chuyển into the Hammer game. và anh Because Hammer Jin bán does lẻ pick vị that trí ở đấy. majority Ở đấy. AP khó damage lắm, rất là composition khó dành cho with Corky as the AD carry. Lee thì chắc chắn là trận này sẽ siêu fit thôi. Couldn't find 053 anybody, so rồi. that's going to be down for a Kuro little bit. từ 02 đã thành 62. Dragging Quá up là the kinh minutes, khủng, that make đúng it là back key on. player của trận đấu khác. Oh, Prey. GBM's just doing so much Đó liên damage. tục là những pha cấu điểm máu đến từ vị trí canh may măm. GBM has Điểm that máu lead. một cái Props to là Kuro though. He's EZ ở bounced về back nhà so ngay. Chí này đã nicely quyết in định this one rằng after just toàn being bộ đội hình totally shut ra down đường mid. early. He's actually ahead in CS Mid rồi. now. Cấu What a được 1/2 comeback for máu him. của cái trụ rồi. Anh ta bên Not phía bad at canh may all. măm thì Con liên rồng tục còn lâu mới xuất hiện.
nhận. 47 giây nữa thôi. More wording comes in. Và tiếp tục đó là 1 phút rưỡi dành cho Baron. Lượng tiền hiện tại đang nghiêng về phía GA Tiger hơn 1.500. Well, Joe, the more I watch this game, though, the more I think G is going to take this best of three. Because even though Lee has had such a poor game, G has actually managed to make a pretty significant comeback right here. Rất là khó chơi. Look at that. Not a Vẫn whole là lot những of pha lao damage. vào cực That kỳ ML láo đi really doing work. của vị trí Great Smash, job by G. của vị trí Ganh Mai Mom.
Anh ta lao vào giữa 5 thành viên và rỉa máu, sau đó chạy đi vòng chiêu kép, không hề nào núng. Vâng, mặc dù Rengar trong tay Lee anh luôn luôn giữ lăn stack cho mình để đảm bảo rằng anh có thể trói được vị tướng anh Bayman nhanh trong thời gian nhanh nhất có thể. Oh, here we go. Lee tries to turn back onto bên phía Pilot. của vị trí Lee. Valkyrie's away. Không hề dễ dàng dành cho bên phía Lee Tiger chơi được đánh trụ. Mặc dù là Con rồng thứ tư đã xuất hiện. Thưa các bạn, Lee quá là thấp máu nhiều. Anh đã quá thấp máu. hai bên đang giằng co ở rồng, đây sẽ là một pha giao tranh. Con rồng thứ 5 nhé, con rồng thứ 5. Looks like they're trying. Chaser thinking about coming in with that Pantheon Pilot, advancing. They get the kill onto Lee. Prey in a little bit of trouble as Chaser comes down on top of him. Manages to get out though. Gets cleansed. Whoa! GBM blown up by Kuro in the Chaos Storm. Nếu không có một cái sự búp E bên phía của Lulu thì chắc là bên phía LeBlanc trong tay anh Bayman đã ngửa rồi. Rất là nhanh tay. Chớm lấy số điện của LeBlanc là combo ngay lập tức. It is a very tight window, but it's possible. If Kuro had been able to land that at night, that would have been a dead Một GBM lượng there sát too. thương lớn như vậy, liệu anh lên thêm cho mình He didn't get either Zhonya's though, and that's scary because Smeb can just. pha rình rập đã lộ rồi. Smeb rất là cẩn thận. Oh, Shay misses the flash timbers. Của bên phía That trai. one hurts. And Jinair, oh, they're gonna Oh, go this with is so Baron. dangerous now. Yeah, To man. Zhonya, Smeb can equalize her, then Well, Zhonya's Kuro not đã with giật his Và flanks giải khá đẹp. that are off like that. Oh, Kuro's out of the Smeb đang fight. dùng Smeb các drops the equalizer. They scared Jinair away. No kills Tí though. nữa. Kuro just living with a tiny, minuscule amount of health. Whoa, true shot Đó là barrage. chơi. I don't think it would have killed either one of them, but Phản it xạ was tương đối là tốt. close enough to worry Shay a từ little xa bit. đến khá là khó để giết họ. Chơi Man, Vâng, thế là không hề GE những cú is binh just vào fighting họ tooth đều and nhận nail ra this được những game. kỹ They've năng really lao done về a được mình remarkable và job phản of xạ coming back. kịp thời. Yeah, we don't often get to see them kind of play from behind like this, so this has been Anh interesting ta seeing đang how có they've một been cái able bộ to mặt respond. tương đối là nguy hiểm. Jinair giving him a few Có thể thấy là opportunities. chỉ So. có 4-1-7, This is a great số game. khá là nguy hiểm dành cho bên phía Just của such good Bayman. back and forth in Anh terms Bayman of mà xanh thì strategy, các bạn in biết terms đấy, of faker itemization. cũng chỉ là faker thôi. GBM Anh has Bayman that thì còn nguy hiểm. elixir of Có độ nguy hiểm sorcery cực kỳ right kinh now. Vâng, đúng như là GBM still has a Doran's ring, but he should những người mẹ của anh thôi. Quá mạnh luôn. shaky. Không bao giờ có thể Got a big là board right there for sure. Help out his team. định nghĩa A little được. bit of this vision control. Dì này tiếp tục kiểm soát tầm Taking nhìn out some ở of these wards that ở are vị trí Baron around the rằng mid. họ They muốn do nhăm have nhe, two họ of muốn those lenses though, so it's not the end of the world. ép bên phía 60 Tiger AP phải giao or tranh ở HP. trong những Makes a difference. ngay trong thời 60 điểm AP hiện on tại. Doran's ring. That'd be nice. I'd buy that one every time. Những pha chủ động kiểm soát tầm nhìn rất đầu vào đến từ anh Bayman Ability và những power. pha búp skin với kép như E để lao lên GBM. điểm máu cực kỳ đầu vào luôn đấy các bạn. Start. Anh Bayman đi giữa những đội hình Họ đi của giữa, anh Bayman anh đi giữa đội hình của bên phía GE Tiger. We're gonna send Chaser lao down lên thế là to cùng the các bạn. bottom. Giờ được His cắt way. cử xuống để đép đường dưới. He's got his Bây giờ ult. với Get back to kỹ năng mid trời if he dập của wants mình thì to. sẽ được farm thoải mái ở đường dưới. But GE Và Tigers. có vẻ như là họ Baron now. GE Tiger đã hướng đến con Baron khi thấy được vị trí của Pantheon đang ở rất xa. Không tôi nghĩ rằng nó chỉ kiểm soát tầm nhìn mà thôi vì Pantheon với kỹ năng trời sập anh có thể tiến sát đến Smeb will be able to push up Baron that chỉ lane gần pretty như easily. trong Ooh, that's a big finish too. Vài giây. Got the Crucible done on Và một Gorilla trận now. đấu có Zine Green Wing thì chúng tôi đã xác định đó phải rơi vào Commitment trên to 60 hard phút CC from Janair. và That cũng đồng nghĩa với việc đó là làm lản lòng các bình luận viên như chúng tôi. Nhưng không sao, với trận đấu hai đội đầu bảng thì cực kỳ hay Pilot's rồi. still looking for some Tôi good đã damage sẽ right here. He has the BF sword, but he cùng went for với the last Epic whisper Gaming after the như là team Bloodthirster. truyền So tải đến các bạn những cái trận đấu chân thực nhất. Really isn't gonna be hitting very many big xác crits thực at nhất this point in gửi time. đến các Meanwhile, bạn. Prey. Xin mời các bạn hãy So a lot of like damage fanpage tên team coming của in. chúng A tôi good cũng survivability như là as fanpage well. Epic Gaming đón nhận những cái thông tin He knows if he can just outlast the xác burst, thực he actually nhất. mới can. nhất về clean giải up a lot of these LCK team fights. Spring lần này. So things a little bit more passive now. Và hiện tại thì GE Tiger đang dẫn tiền dẫn trên 1k một chút mà thôi. Baron is a point of Họ contention at this đang nắm point. quyền chủ động ở đây. Janair, they've been trying a lot of Và bên Barons. phía Zine thì đang kiểm soát They Baron. haven't really gotten any yet. Vâng, hai vị tướng đường top và đường mid của GE Tiger họ đã đều sở hữu cho mình khoảng 5 trang bị cần có GE. thì
drawing Jin Air back, and khả năng gây sát thương của họ Jake rất là Luke lớn luôn. clearly has his flashback up again thanks to that distortion enchantment, so that's going to be a really critical moment for Jin Air. They're not going to want to engage until they Thấy have là that. họ đủ đồ rồi. GBM Lao comes in lên to định try to rỉa do nhưng mà something chưa kịp difficult rỉa thì đã for harder mất himself. 1/4 máu rồi. Và một pha trả lời cực kỳ đáng sợ của bên phía Kuro. In that situation, GBM Kuro still a từng này little đồ bit thì damaged right there. điều gì có Wants thể xảy to. ra. Trong combat anh ta được mà để chơi thì các bạn biết rồi đấy. Không phải là They have to recall không first. phải là dạng vừa rồi. Anh It's ta going to be mà one chỉ of the cần longer combo Baron thì dances sẵn that sàng we've seen để in a đánh while. bại Oh, được này. GBM. Whenever he Với một tries to E go in của bên now, phía he just takes a lot of damage. một siêu Vì Sine bay của băm đã Rumble. có thất máu This liệu may be the Zenither opportunity to quyết định Baron. ăn cái They con know Baron they này broke không? GBM Có ăn Baron này right không now. đây? Anh bay băm đã bắt buộc phải Has trở to về nhà deal rồi. with. They're going to Không start hề it. không hề nào đúng luôn. Running Trực from tiếp base is Baron not ngay going to trên be there though. Nope, that's right. It's on the rest of Jin Air to try to stop this. Lee comes in. Tốc biến ra Back speed của behind chính Trace. là Has some Ray. growth on him to try to stay Vâng, ngay lập alive. tức Reloaded. luôn They've lên already bảng killed số. the top Lee laner. không chết save bởi him đó with là the bắn tiền monsoon. vốn là Yeah, không pile lại up. đó. Quay lại rồi Getting Danh Lâm out of there. GBM not Tí able nữa to luôn really là do không biến the được. damage. Kuro. Kuro Still và fine. Ray chọn mục tiêu And cực kỳ tốt. Chaser Pha shot đó là doesn't bằng have his độ hoàn hảo ultimate cực cao used của Ray. in that skirmish. Vâng liệu And vâng looks bên like phía Zenither có đến hai vị GE tướng Tigers lao are vào going chính to be able là to take this Phantom Baron và uncontested. GBM running, tries to find it. lao vào. This is still so risky. I mean, Lee's really low. Kuro's at half health now. Use that W, they're going to get the Baron, and they're going to get out. Đúng là 15 seconds Zenither. until that Dragon. Lần đầu tiên tôi thấy rằng Our là observer trận knows đấu what's được up, kéo man. về He's on the lết ball. It's mà going to be Zenither Dragon number có 4. thể là đang Jin trên Air. thế bại. Such a tense game. Second Baron now for the GE Tigers. We've got a really close goal lead. GE really wants this. They want to fight it. That's not going to stun. There's the root. Yeah, Jay could still be in trouble. He's so fragile on that Annie. There's a kill on GBM in the back line, so now Pilot in a little bit of trouble. Somehow GBM got killed by Smeb. Another kill comes in from Kuro. Chaser force a flash away. Smeb comes in. Oh, they managed to bring Pantheon back in. Well, Chaser tried to get back in for the stun and just died. Pilot the only one left now. Trace about to come back up, but he's the only one, and GE's going to be able to end it. I think right here, Trace, he's going to have to put on a heroic defense, but I don't know. There's only so much one Lulu can do. Not only great map control from GE, but it was really their intelligent itemization that won them this game. They started to stack up very early on, and that gave them the survivability against this Fed including even a QSS on Gorilla. Then he got the Scimitar, or the Crucible, and there Trace goes. When you go back and think about how this game started for Jin Air, it is amazing that GE was able to come back and win like this in 48 minutes. There it is. Zonia's in celebration, and GG. The Tigers take game one. What a great first game Zenither of đã this nắm quyền chủ series. động từ đầu game đến giờ. Lee Chúng looks ta có thể thấy được sự happy vui mừng đến They've won the từ whole các series vị trí already. with bên his phía của 1.0 KDA. But Zenither, anyway, của He's like, I Zenither. survived another game on Và Rengar. Kuro là người gánh tin trong trận đấu này. Support cực GE xuất sắc, showing đã up their cứu strength rất right là nhiều there, mạng. even when Đó là Lee chính là is Gorilla. in such an Nếu được bình chọn uncomfortable Caria situation, cho and Jin MVP Air's trận này, tôi early chắc chắn game mình cho was Kuro. picture perfect. gánh tim. They find a way to Đúng adapt. rồi, bên They trong come mà back, even bên making some phía, very interesting item choices like that QSS on Janna. But against the heavy magic, heavy hard CC team composition against Jin Air, it really did pull out a win in the end. As soon as Gorilla started to get that item, GBM couldn't get the picks anymore. He couldn't find the poke damage around the edges that he needed. He was getting poked harder in return, and we're watching right now GBM just walk straight into Smeb right there, the Dragon. It really wasn't the cause for the loss this game. I think there was nothing really that Jin Air could have done at that stage. They would have lost that fight around the Dragon regardless. Like you said, we already saw that GBM wasn't really doing any damage anymore. You know, Corki wasn't doing a whole lot either, but and we saw too a little bit of a sense of desperation out of Jin Air that we didn't normally see after that lead started to slip away a little bit. Các bạn thể thấy rằng ở cả trận đấu này gần như là Rengar không gây cho GE Tigers takes it, but we're not done không yet, dành guys. cho It's mình best được of chỉ 3, so số that means ghi that là Jin Air can come back and và try anh to chỉ tie có thể things hỗ up. trợ And và lên những trang bị with the way phòng that thủ early mà thôi. game went, if they can do something like that Quá là again, khó khăn. and then which is gonna, I know, if they can do something like that again, and then this time kind of hold on to it, we could see a game 3, but I'm really trận đấu đã feeling kết the thúc đã 2-0 for nghiêng GE về now, though. 1-0 After cho you bên phía execute GTG. that Hẹn early lại game hẹn so gặp lại tất cả các well, bạn it's demoralizing. trong Yeah, 6 phút exactly. nữa. yeah. Vâng, That's xin chào và a hẹn gặp real lại. quick way